Việt Nam là giải đất hình chữ S có vị trí chiến lược ở khu vực Đông Nam Á. Việt Nam gần các tuyến đường biển huyết mạch nối Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương. Việt Nam đã trở thành một điểm đến đặc biệt. Khi chính sách đổi mới được khởi xướng, Việt Nam mở cánh cửa kinh tế, mời gọi các nhà đầu tư nước ngoài đến đặt nền móng cho sự phát triển. Từ đó, rất nhiều tỷ đô la đã chảy vào nước ta, biến những cánh đồng lúa thành những khu công nghiệp hiện đại, những làng chài thành các cảng biển nhộn nhịp. Vậy trong số các quốc gia rót vốn vào Việt Nam, câu hỏi được đặt ra là ai đã đầu tư nhiều nhất từ xưa đến nay? Câu trả lời có thể sẽ khiến bạn ngạc nhiên. Không phải Mỹ với nền kinh tế hùng mạnh toàn cầu, không phải Trung Quốc với lợi thế địa lý sát sườn. Thay vào đó, top 3 quốc gia dẫn đầu về tổng vốn FDI lũy kế, tức là cộng dồn từ lúc bắt đầu đầu tư vào Việt Nam đến nay gồm những ai? Bạn có đoán được không? Hãy để lại dự đoán của bạn dưới phần bình luận. Sau họ, Trung Quốc và Mỹ mới góp mặt. Vị trí số 1 đó là Hàn Quốc. Hàn Quốc nằm trên bán đảo Triều Tiên, cách Việt Nam hơn 3.000 km về phía đông bắc. Với diện tích chỉ bằng 1/3 Việt Nam, địa hình thì lại phần lớn là đồi núi. Đất nước này đối mặt với nhiều hạn chế tự nhiên, mùa đông lạnh giá kéo dài, đất đai canh tác khan hiếm. Nhưng chính những thách thức ấy đã rèn giũa Hàn Quốc thành một nền kinh tế thần kỳ. Từ một quốc gia nghèo đói sau chiến tranh, Hàn Quốc vươn mình trở thành con hổ châu Á trong vài thập kỷ nhờ chiến lược xuất khẩu và công nghiệp hóa. Đến những năm 1990, khi những tập đoàn như là Samsung, LG và Hyundai khẳng định vị thế toàn cầu, Hàn Quốc bắt đầu tìm kiếm những bến đỗ mới để mở rộng sản xuất. Và Việt Nam ta đã xuất hiện như một lựa chọn lý tưởng. Năm 1992, hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao, mở ra một kỷ nguyên hợp tác kinh tế sâu sắc. Lúc đó Việt Nam vừa thoát khỏi những năm tháng khó khăn hậu chiến, sở hữu nguồn lao động trẻ, dồi dào. Hơn 60% trong số khoảng 80 triệu dân lúc đó là những người trong độ tuổi lao động. Chi phí nhân công thấp, đất đai rộng lớn và vị trí gần các thị trường lớn như Trung Quốc, Nhật Bản khiến Việt Nam trở thành mỏ vàng cho các doanh nghiệp Hàn Quốc đang chịu áp lực chi phí tăng cao ở quê nhà. Những người đi tiên phong trong làn sóng đầu tư này là Samsung. Và Samsung cũng là tập đoàn đầu tư lớn nhất. Năm 2008, tập đoàn này đã đặt chân đến Bắc Ninh với nhà máy sản xuất điện thoại trị giá 670 triệu đô la Mỹ. Chỉ vài năm sau, họ mở rộng đầu tư lên 7,5 tỷ đô la Mỹ tại Thái Nguyên, biến Việt Nam trở thành trung tâm sản xuất điện thoại lớn nhất thế giới của Samsung. Hơn một nửa điện thoại Samsung toàn cầu bán ra hiện nay được sản xuất tại Việt Nam. Tính đến năm 2025, tổng vốn đầu tư của riêng Samsung vào Việt Nam đã vượt 20 tỷ đô la Mỹ, góp phần lớn vào con số hơn 80 tỷ đô la Mỹ mà Hàn Quốc đã rót vào từ năm 92 đến nay. LG cũng không kém cạnh với nhà máy sản xuất màn hình trị giá hơn 4 tỷ đô la Mỹ tại Hải Phòng, trong khi Lotte mở rộng mạng lưới trung tâm thương mại từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh. Đầu tư của Hàn Quốc không chỉ dừng lại ở những con số, nó còn thay đổi cảnh quan Việt Nam. Những khu công nghiệp ở Bắc Ninh, Thái Nguyên và Hải Phòng mọc lên như nấm, thu hút hàng trăm nghìn lao động từ các vùng quê. Các tỉnh này giờ đây không chỉ là miền đất lúa mà còn là miền đất hứa. Hàn Quốc dẫn đầu với hơn 9.000 dự án FDI, con số lớn nhất trong số những quốc gia đầu tư vào Việt Nam, với tổng vốn lũy kế vượt xa bất kỳ ai, kể cả những đối thủ nặng ký khác ở châu Á. Và mối quan hệ này không chỉ là kinh tế, văn hóa Hàn Quốc cũng len lỏi vào đời sống Việt Nam. Từ những năm 2000, làn sóng văn hóa Hàn Quốc với K-pop và phim truyền hình như bản tình ca mùa đông, Hậu duệ mặt trời đã chinh phục giới trẻ Việt Nam. Hơn 200.000 người Hàn Quốc hiện sống ở Việt Nam. Đây là một trong những cộng đồng người nước ngoài lớn nhất, biến khu Phú Mỹ Hưng ở thành phố Hồ Chí Minh hay Mỹ Đình, Mễ Trì ở Hà Nội thành những Little Seoul nhộn nhịp với những nhà hàng kim chi và cửa hàng mỹ phẩm. Trong các nhà máy, công nhân Việt Nam học theo phong cách làm việc kỷ luật của người Hàn, trong khi kỹ sư người Hàn học được sự sáng tạo và linh hoạt của người Việt Nam. Hàn Quốc không chỉ đầu tư tiền mà còn đầu tư niềm tin và sự gắn kết. Xếp thứ hai trong danh sách này, bạn có đoán được đó là quốc gia nào hay không? Và đó chính là một quốc gia trong khu vực Đông Nam Á, Singapore, một quốc gia nhỏ bé ở phía nam bán đảo Mã Lai, cách Việt Nam khoảng 1.000 km về phía nam. Với diện tích chỉ lớn hơn đảo Phú Quốc và dân số chưa bằng Hà Nội hoặc thành phố Hồ Chí Minh, Singapore không có tài nguyên thiên nhiên đáng kể. Tuy nhiên, nhờ vị trí chiến lược tại eo biển Malacca, nơi khoảng 1/3 thương mại hàng hải thế giới đi qua, cùng chính sách kinh tế cởi mở, quốc gia này đã trở thành trung tâm tài chính và logistics hàng đầu châu Á. Singapore bắt đầu đầu tư vào Việt Nam từ những năm 1990, ngay sau khi đặt quan hệ ngoại giao. Khác với Hàn Quốc, tập trung sản xuất, Singapore nhắm đến bất động sản, cơ sở hạ tầng và công nghiệp chế tạo. Dự án nổi bật nhất là các khu công nghiệp Việt Nam Singapore, còn gọi là V-Ship, khởi đầu tại Bình Dương năm 1996 với tổng vốn đầu tư 200 triệu đô.
Đến nay, V-Ship đã mở rộng ra cả chục tỉnh thành như Bắc Ninh, Hải Phòng, Quảng Ngãi, thu hút hơn 15 tỷ đô, vốn đầu tư phụ trợ từ hàng trăm doanh nghiệp quốc tế. Những khu công nghiệp này không chỉ là nơi sản xuất mà còn là biểu tượng của sự hợp tác. Tính đến năm 2025, tổng vốn FDI kể từ ngày Singapore đầu tư vào Việt Nam đã vượt 70 tỷ đô la Mỹ và chỉ đứng sau Hàn Quốc. Những lĩnh vực chính bao gồm bất động sản với những dự án như là Keppel tại thành phố Hồ Chí Minh và công nghiệp chế tạo, tận dụng lực lượng lao động lành nghề của Việt Nam. Các tỉnh phía Nam vốn gần Singapore như là Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh trở thành điểm đến yêu thích nhờ cơ sở hạ tầng tốt và gần cảng biển tiện sang sinh. Singapore không chỉ mang tiền đến Việt Nam, họ mang theo mô hình quản lý hiệu quả và tầm nhìn dài hạn. Các khu V-Ship được thiết kế với hệ thống giao thông, điện nước và xử lý rác thải hiện đại, trở thành hình mẫu cho những khu công nghiệp khác ở Việt Nam. Cộng đồng người Singapore tại Việt Nam tuy nhỏ, chỉ khoảng 15.000 người, nhưng có ảnh hưởng lớn trong giới kinh doanh và giáo dục, đặc biệt với hệ thống các trường quốc tế Singapore mọc lên ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Mối quan hệ này cũng có dấu ấn xã hội. Người Việt làm việc trong các dự án của Singapore học được phong cách làm việc chuyên nghiệp, chú trọng hiệu quả và minh bạch. Ngược lại, người Singapore đánh giá cao sự chăm chỉ và khả năng thích nghi của người Việt. Dù không có làn sóng văn hóa rầm rộ như Hàn Quốc, Singapore vẫn để lại dấu ấn thầm lặng qua những tòa nhà chọc trời và những con đường sạch sẽ ở các đô thị Việt Nam. Cái tên còn lại trong top 3, đứng thứ 3 đó chính là Nhật Bản, quốc gia nằm trên quần đảo phía đông châu Á, cách Việt Nam khoảng 4.000 km. Với diện tích lớn hơn Việt Nam một chút, địa hình chủ yếu là núi lửa và đồi núi, Nhật Bản đối mặt với hạn chế tài nguyên và không gian. Tuy nhiên sau Thế chiến, Nhật Bản đã tái sinh từ đống tro tàn và nhanh chóng tìm những nơi để đầu tư. Nhật Bản đến với Việt Nam sớm hơn cả Hàn Quốc và Singapore, nhưng đầu tư FDI thực sự tăng mạnh từ những năm 1990. Khác với Hàn Quốc chú trọng sản lượng hay Singapore tập trung bất động sản, Nhật Bản ưu tiên chất lượng và chuyển giao công nghệ. Các công ty như Toyota, Honda và Panasonic bắt đầu xây dựng nhà máy từ những năm 1990, tập trung vào ô tô, điện tử, thiết bị công nghiệp. Đến năm 2025, tổng vốn FDI qua các năm của Nhật Bản và Việt Nam đạt khoảng 70 tỷ đô la Mỹ, gần sát Singapore nhưng mà vẫn đứng thứ 3. Một dự án tiêu biểu là nhà máy Toyota tại Vĩnh Phúc khởi công từ năm 1995 với vốn đầu tư ban đầu 90 triệu đô la Mỹ, nay đã mở rộng thành trung tâm sản xuất ô tô lớn ở miền Bắc. Panasonic cũng có mặt tại Hà Nội và Bắc Ninh với các nhà máy sản xuất thiết bị điện tử. Honda cũng có mặt. Ngoài ra, Nhật Bản cũng đầu tư vào cơ sở hạ tầng do vốn ODA hỗ trợ, dù đây không được tính vào FDI. Các tỉnh, thành phố như là Hà Nội, Hải Phòng, Đồng Nai là điểm đến chính nhờ lực lượng lao động có tay nghề và vị trí gần cảng. Nhật Bản không chỉ mang vốn và công nghệ, họ mang theo văn hóa làm việc tỉ mỉ và tinh thần cải tiến không ngừng. Hàng chục nghìn công nhân Việt Nam tại các nhà máy Nhật học được cách vận hành dây chuyền sản xuất hiện đại, trong khi kỹ sư Nhật trân trọng sự kiên nhẫn và khéo léo của người Việt Nam. Cộng đồng người Nhật tại Việt Nam có khoảng hơn 20.000 người, tạo ra những khu phố Nhật ở Hà Nội như là phố Kim Mã hay thành phố Hồ Chí Minh như là phố Lê Thánh Tôn, nơi sushi và ramen trở thành những món ăn quen thuộc. Vậy thì Trung Quốc và Mỹ đang đứng ở những vị trí nào? Trung Quốc, quốc gia ngay sát biên giới phía Bắc của nước ta, chỉ cách vài km qua các cửa khẩu. Trung Quốc là nền kinh tế lớn thứ hai trên thế giới, dân số hơn 1,4 tỷ người. Khoảng cách địa lý gần, chi phí vận chuyển thấp và nguồn lao động dồi dào khiến Trung Quốc trở thành đối tác tiềm năng lớn. Trung Quốc bắt đầu đầu tư FDI vào Việt Nam từ những năm 2000, muộn hơn top 3. Tính đến năm 2025, tổng vốn đầu tư FDI của Trung Quốc có các năm ước tính khoảng 25 cho đến 30 tỷ đô la Mỹ nhờ sự tăng trưởng nhanh trong thập kỷ qua, nhưng vẫn chưa vào top 3. Các tỉnh biên giới như Lạng Sơn, Quảng Ninh và các khu công nghiệp ở Bắc Ninh, Hải Phòng là điểm đến chính. Trung Quốc tận dụng lao động giá rẻ và vị trí gần để dịch chuyển sản xuất, đặc biệt trong bối cảnh chiến tranh thương mại Mỹ-Trung. Gần đây thì có nổi lên Bắc Giang. Tuy nhiên, đầu tư lớn bị hạn chế bởi tâm lý thận trọng từ phía Việt Nam, lo ngại ảnh hưởng chính trị và chất lượng dự án. Văn hóa Trung Quốc cũng không tạo được sức hút lớn như Hàn Quốc hay Nhật Bản, dù cộng đồng người Hoa tại Việt Nam rất đông. Cuối cùng là Mỹ, cách Việt Nam hơn 13.000 km qua Thái Bình Dương. Mỹ chính là nền kinh tế lớn nhất, lớn số 1 ở trên thế giới. Mỹ có tiềm lực đầu tư khổng lồ và quan hệ ngoại giao được thiết lập vào năm 1995. FDI từ Mỹ vào Việt Nam đạt khoảng 11,4 tỷ đô la Mỹ tính đến năm 2021 và đến năm 2025, con số này ước tính tăng lên khoảng 15 cho đến 20 tỷ đô la Mỹ nhưng vẫn chưa vào top 3. Các công ty như là Intel,
với nhà máy 1,5 tỷ đô tại thành phố Hồ Chí Minh và ExxonMobil năng lượng dẫn đầu. Nhưng nhiều đầu tư Mỹ thì lại thường đi qua nước thứ ba như là Singapore hay Hàn Quốc, thế nên không được tính trực tiếp vào Mỹ. Và cũng phải nói rằng Việt Nam và Mỹ vốn xa nhau về khoảng cách địa lý, thế nên vốn đầu tư cũng ít hơn. Như vậy, Hàn Quốc đầu tư hơn 80 tỷ đô la Mỹ từ xưa đến nay, Singapore hơn 70 tỷ đô la Mỹ từ xưa đến nay, Nhật Bản khoảng 70 tỷ đô la Mỹ từ xưa đến nay, dẫn đầu nhờ tầm nhìn, công nghệ và mối quan hệ bền vững. Trung Quốc và Mỹ, dù quan trọng, chưa thể vượt qua những rào cản riêng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Ngay xong câu chuyện thì bạn có trả lời đúng được câu nào hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Nếu cảm thấy thú vị, bạn hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.